Vậy bao chuyện lâu nay để đêm nằm nghe thời gian lại bước những bước dài. Đối với anh em vẫn là cô bé, những nghĩ suy trong đầu còn non nớt. Chuyện lâu ngày ngày sau đến còn mọi thứ kia sẽ như những giấc mơ nhiệm màu. Né hoài mà dành trọn những ngày đêm yêu bên em. Thôi thôi. Dành vòng tay âu yếm. Đông Nhi.